Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Câu chuyện hy hữu của cô gái này sẽ giúp bạn có thêm một bài học nhớ đời về chiếc hộ chiếu của mình khi đi du lịch đến đảo Ngọc Bali, Indonesia. Đấy, hộ chiếu, passport, được xem là một thứ vũ khí quyền lực nhất giúp bạn có thể đi du lịch đến một số đất nước khác nhau trên thế giới. Tuy nhiên, nhập gia thì tùy thuộc vào những quy định về chiếc hộ chiếu ở các quốc gia có thể sẽ làm bạn phải vỡ lẽ ra nhiều thứ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điển hình là trường hợp hy hữu dưới đây của Tegan Martin, 26 tuổi, cựu Hoa hậu Hoàng vũ Úc năm 2014. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô nàng đã bị từ chối lên máy bay trở về Úc từ sân bay Denpasar, Bali, chỉ vì một vết nứt xuất hiện trên góc phải hộ chiếu của mình. Cựu Hoa hậu Hoàng vũ Úc 2014 Tegan Martin đã có một chuyến du lịch nhớ đời ở Bali, Indonesia. Đăng hình ảnh chiếc hộ chiếu bị từ chối lên story Instagram của mình, Tegan ghi chú: "Tôi không được phép lên chuyến bay do vết nứt này ở một góc hộ chiếu của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel." Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không biết đã có ai gặp phải trường hợp này chưa nhỉ? Cũng trong một đoạn video chia sẻ trên tài khoản Instagram cá nhân với 119k lượt theo dõi, cựu Hoa hậu Hoàng vũ Úc chia sẻ: "Cảm ơn mọi người vì đã dành sự quan tâm cũng như những lời khuyên cho tôi." Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Có vẻ như điều này cũng xảy ra với nhiều người rồi. Vì thế, tôi sẽ ở lại Bali lâu hơn một chút so với dự kiến. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tegan cũng cho biết thêm, sự cố hy hữu này đã làm cô bỏ lỡ một sự kiện từ thiện quan trọng với người bạn của mình sau chuyến bay trở về nước. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ trên Instagram của mình, Tegan bày tỏ sự bất ngờ khi chiếc hộ chiếu của mình lại bị từ chối chỉ vì một vết nứt. Điều này cũng làm cựu Hoa hậu Hoàng vũ Úc 2014 bỏ lỡ một sự kiện quan trọng trong ngày về nước. Bali cũng đã đưa ra những điều luật về việc sử dụng hộ chiếu cũ bị hư hỏng khi du lịch. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, chính quyền Indonesia đã bắt đầu thực thi mức phạt hơn 5.000 USD đối với các hãng hàng không nếu họ cho phép hành khách đi lại với chiếc hộ chiếu không còn nguyên vẹn. Trước Tegan Martin, từng có nhiều trường hợp du khách bị từ chối nhập cảnh hoặc lên máy bay vì những vết hư hại trên hộ chiếu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo tờ The Sun, chính quyền Indonesia chưa đưa ra tuyên bố chính thức về những gì được cho là hư hại trên chiếc hộ chiếu của du khách. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, theo văn phòng hộ chiếu Anh, Passport Officer, một số yếu tố sau đây có thể làm ảnh hưởng đến hiệu lực của hộ chiếu. Những chi tiết bị mờ, không thể nhìn thấy rõ như chữ, hình ảnh, sự biến đổi màu trên các trang passport, các trang bị thiếu hoặc bị rách, không nằm đúng thứ tự, những vết mực in, vết chất lỏng bị dính vào các trang hộ chiếu. Chắc chắn sau sự cố hy hữu này, Tegan Martin cũng như nhiều bạn đã có cho mình thêm một bài học bổ ích về chiếc passport nguyên vẹn khi đi du lịch. Những du khách bị phát hiện có hộ chiếu không còn nguyên vẹn sẽ bị từ chối lên chuyến bay hoặc nhập cảnh vào Bali và nhiều quốc gia khác. Nếu tự thấy chiếc hộ chiếu của mình có gặp phải những vấn đề trên thì hãy liên hệ để được làm lại ngay. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu không, các bạn cũng nên bảo quản kỹ càng quyền lực của bản thân để thoải mái đi du lịch mà không gặp bất kỳ trường hợp đáng tiếc nào nhé. Nguồn: The Sun ảnh, Tegan. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.